Ngày xưa, Trang có một ước mơ rằng có một ngày nào đó Trang sẽ trở thành một người giống như là Toliver, Xì Bay, Bích Cơ. Trang sẽ có thể ngồi gõ và gật và feel the beat như là anh ấy. Và hôm nay, Trang đã thực hiện được điều đó nhờ có Piano Perfect. Trang sẽ trình bày một nhạc phẩm đã từng làm mưa, làm gió, làm khó cái bảng xếp hạng ở bên US UK, đó là bài hát Love the Way You Lie. Và hôm nay Trang sẽ cover lại với phiên bản gì của nó là Thích Cái Cách Bạn Lừa. Với lời và nhạc lộn, lời và lời, nói chung là lời bài hát là do Trang sáng tác. Và trình bày dài dòng quá, Trang xin được nhờ vô luôn. Gieo lúc bắt đầu của cái câu chuyện, mọi thứ sao tuyệt đẹp quá đi, rồi bỗng nhiên mọi chuyện đen tối lại, chẳng hiểu sao Trang vẫn ngạc nhiên, bởi vì tiên cũng có mặt đen của nó, nhưng anh đẩy nó vào một giới hạn mới, nhưng anh vẫn là một người anh hùng, kể cả khi anh mất hết lý trí. Chỉ có đứng và ngó thôi hà. Từ từ tập trung ạ, vô vô vô. Chỉ có đứng và ngó thôi hà. Nhưng không sao vì tôi rất thích cái cách bạn lừa. Chỉ có đứng và ngó thôi hà. Nhưng không sao vì tôi rất thích cái cách bạn lừa. Thích cái cách bạn lừa. Oh, thích cái cách bạn lừa. Oh. Ta-da. Không, mệt quá, khỏi nói gì nữa nha.